Kìa, tại sao em không? Họ đã đi rồi. Họ đã đi rồi. Nhưng họ là ai? Tại sao em không? Em không biết nữa. Có lẽ là em đã yêu. Hả? Em đã yêu. Nhưng mà người ấy là ai? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Em đã yêu một người xa lạ. Thôi, hết rồi. Kìa, anh chưa xa. Anh làm sao vậy? Yêu là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu nay trong năm tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì à? Anh đã buồn. Quan trọng nhưng vẫn lặng câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sầu vì yêu. Cũng như anh em là kẻ kích hoạt ngủ trên vào hẻm ra quê chứ bao lần biết sợ sao bỗng nhiên nghe lạnh buốt cả tâm. Có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta chỉ không họ coi em như kẻ lạ người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ. Thế có anh em tuyệt vọng.
bóng nhiên chiều nay anh lo sợ, sợ đánh mất một cái gì yêu quý nhân. Nếu một mây giữa xa trường anh gục chết, thì biết ai là người đắp mộ cho anh. Anh chịu sao? Anh nói gì vậy? Ta khách thiên kiều sống bên nhau từ thơ ấu đến bây giờ. Nếu dáng em tùy anh sống dài đây, thiên kiều anh yêu em. Em cũng có anh. Anh đi rồi phải không? Anh đi rồi phải không? Phải. Anh đã điên vì mười mấy năm nay anh muốn nói yêu em mà một lần không. Còn gì nữa cả khi em đã dậm chân lên bôi xóa mộng thiên đường. Giấc mơ xưa chỉ còn lại đóng trò tàn. Anh không biết mình phải làm gì hơn nữa. Anh cầu mong cho mình từng ngang dòng mà đến giờ thấy khổ lệ vì yêu. Anh nói ra đây cả nỗi lòng thầm kín rồi thiên thu anh cầm nắng ngàn lời. Trời ơi, tại sao ông ấp một tình yêu tội lỗi, yêu một của em mau tịch tình tâm. Anh điên rồi, anh điên rồi phải không? Anh điên. Thiên kiều ơi, mười mấy năm qua cha và anh giấu che một sự thật. Anh với em không cùng chung máu thịt và tên thật của em không phải là gần gũi bao ngày anh ôm mắt một tình yêu. Em cứ vô tình anh đau xót biết bao nhiêu. Anh muốn gào to rằng anh yêu em tha thiết, vì giữa chúng ta đâu cùng chung mắt quyết. Từ thuở sơ sanh đã khác biệt cõi ngôn. Trời ơi, vậy là chào tất cả.